sang năm mới mến chúc mọi người vui vẻ như chim sẻ, khỏe mạnh như đại bàng, giàu sang như chim phụng, làm lụng như chim sâu và sống lâu như đại điểu. Chúc MC năm mới đạt được đỉnh cao mới và đức sẽ là đức 30 chứ không còn là đức 20 nữa. Năm mới, lương mới, thành công mới. Hi, I love MC. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới, Happy New Year. Để chuẩn bị bước sang năm mới 2013 mà cụ thể tức là năm Quý Tỵ, kính chúc sức khỏe toàn thể công ty chúng ta và xin chúc công ty chúng ta làm ăn rất là thành đạt, thắng lợi, có thật nhiều lãi, đời sống anh em được cải thiện. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Chúc mọi người và công ty năm mới vui vẻ, sức khỏe dồi dào, chương trình xuất sắc, team rating cao. Chúc tất cả mọi người và gia đình năm mới an khang và thịnh vượng. Chúc MC một năm mới thành công tốt đẹp. Chúc mừng năm mới. I love MC. Happy New Year.